head the strategy and sales for an artificial intelligence and machine learning company called Xstage Labs. We have been working with clients all across the globe, and Vietnam has one of the key markets for us as well, from data analytics and AI perspective. So we have done some work around that, and what currently our focus has been on the manufacturing segment, wherein we have some solutions which basically are to help the manufacturers save their equipments from. So it's called as a predictive maintenance. So we would like to understand that how can we get a larger access to the manufacturing segment in Vietnam, wherein the solution can be required. At the same time, from data analytics perspective, we have figured out that there is a lot of scope of training that can be done to the students out there who are coming out on the, who are being the graduates or the postgraduates, and there can be some kind of a joint collaboration which could be set up in that space. Thank you. Thank you. We can take a few, one or two. Yeah. Good evening, all of you. I'm Anuradha Madhukar, and I'm working with the Council of Scientific and Industrial Research. And in common parlance, it is called CSIR. CSIR is one of the largest public funded research laboratories in India. It has 38 laboratories all over the country. And these laboratories are working in the areas of physical sciences, chemical sciences, biological sciences, and so on and so forth. So CSIR could help Vietnam in carrying out collaborative research or sponsored research in the form of projects. Or we could also have student exchange programs for the Vietnamese students in the universities. We could also go in for joint workshops or joint technology developments depending on the areas of mutual interest of both sides. And recently in Africa, we have gone in for a twinning arrangement where the expertise of CSIR is used for building up the laboratories and the infrastructure and also training the people so that they are at par and self-reliant to carry on work in their area of interest. So a similar work we could do with Vietnam, which would be very, very useful for them. I come from the Indian Institute of Petroleum. We are more into petroleum related technologies and also into biofuels, and we deal with energy and environment, which is I think one of the major issues that you mentioned. So actually CSIR has several technologies which could be implemented. These are ready technologies which have been already implemented in India in several refineries. Other than that, we have energies in biofuel sector. For example, we recently developed a technology for aviation biofuel. And considering that Vietnam is an agricultural country and you have several kind of waste biomass, and probably you are also trying to develop those technologies, but we already have those technologies with us, like biodiesel technology for making road transportation as well as air transportation fuel, which is part of Indian Space Research Organization. Our institute is involved in the field of capacity building and education in the field of remote sensing and geospatial technology. For geospatial technologies and remote sensing for more than last 50 years. So ISRO is already organizing large number of courses for countries which comes under ASEAN, 10 countries, the countries which comes under ITEC, 161 countries, and there is one more center, CSSTEAP, Center for Space Science Technology Education in Asia and Pacific. Its headquarters is also inside our campus. So we are offering large number of courses, short courses also and long courses also. Long courses means 8 weeks to 9 months. So already we are training Vietnamese professionals for last so many years. So if you have, like we are offering large number of courses from 2 months to 9 months. But if you have any specific demand, we can offer you customized courses also. And these customized courses
like depending upon anything. Suppose if you are interested in say how to manage the disaster. So, Excellency, over to you. Small remarks you want to make. Các vấn đề các vị đặt ra rất nhiều, thì tôi chỉ xin dừng lại ở một số điểm mà các vị tập trung quan tâm như sau. I think we focus on some of the key points below. Thứ nhất là về cái năng lượng mặt trời. Firstly, on solar energy. Như các vị đã biết ấy, là Quốc hội của Việt Nam khóa 14 vừa rồi thì tạm dừng cả hai cái dự án điện hạt nhân định dự kiến xây dựng tại tỉnh Ninh Thuận, miền Trung Việt Nam. Yeah. On the Vietnam National Assembly Session 14, we have seized the two nuclear generation project. Thì sau khi mà có cái quyết định dừng lại hai nhà máy điện nguyên tử tại Ninh Thuận thì Việt Nam có chính sách là phát triển các nguồn năng lượng khác, trong đó tập trung vào năng lượng điện mặt trời và điện gió. Yeah, with the stopping of the two nuclear generator project in Ninh Thuận. Components you are manufacturing there or what? I'm sorry, can we? All components of the He's going to that. I will go into that, yes. So just let us explain on this subject first. So to recap, recently we stopped two nuclear generator projects in Ninh Thuận, and with that in mind, we forced the policy to focus on other sources of energy, with the primaries on the solar energy, Để wind energy, and wind energy. để phát triển cái lĩnh vực năng lượng mặt trời, năng lượng gió thì chính phủ Việt Nam đã có cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời tại Việt Nam bằng các cơ chế về thuế, về giá, và đồng thời cũng đưa vào phê duyệt chiến lược phát triển năng lượng tái tạo Việt Nam đến năm 2030 và tầm nhìn đến 2050. And through that, Vietnam government had promoted to the mechanism to promote the solar and wind energy development in Vietnam. Firstly, we have a decision on the mechanism to promote the solar energy project in Vietnam, and secondly, we have a decision on the strategic development for the renewable energy of Vietnam with a vision to 2030 and to 2050. So that is the two mechanisms for renewable energy and solar energy development in Vietnam, which is primarily concerned on tax incentive and price incentive. Với những cơ chế chính sách ưu đãi đối với năng lượng mặt trời thì trong thời gian vừa qua, đặc biệt là 3 năm gần đây, thì các dự án đăng ký xây dựng các nhà máy điện mặt trời ở Việt Nam phát triển rất mạnh mẽ. And with these two mechanism and decision, which is from 2015 and 2017, in the last 3 years, we have received a lot of registration for solar energy project in Vietnam. Chỉ trong tháng vừa rồi, trong 1-2 tháng vừa rồi, thì bản thân tôi cũng đi dự lễ khánh thành những nhà máy điện mặt trời có nhà máy tới 300 MW. And in the last 2 months, I have participated in the inaugurations of many solar power projects. One of them which has a power capacity of 300 MW. Nhưng để được các dự án đầu tư năng lượng mặt trời tại Việt Nam thì chính phủ Việt Nam yêu cầu là các nhà đầu tư phải đầu tư bằng những công nghệ hiện đại để không để lại ô nhiễm môi trường từ các tấm pin mà được sử dụng trong quá trình xây dựng nhà máy. Vietnam government promote the investment in solar energy. However, we require that the investor have to concerns on the waste from the solar panel. Và tôi biết là Ấn Độ là một trong những cường quốc
số 1 của thế giới về sản xuất các cái tấm pin năng lượng mặt trời và công nghệ sản xuất năng lượng mặt trời. Thì với những cái đoàn công tác sắp tới của các vị sang Việt Nam thì tôi hy vọng là sẽ có những cái hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Ấn Độ. And with India as one of the superpower in the world that we can, produce and manufacture the solar panel and the solar technology, I believe that your upcoming delegations of solar energy company to Vietnam will be fruitful. Nội dung thứ hai tôi muốn trả lời các vị là liên quan đến công nghệ thông tin. And for the second question relating to the information technologies. Trước tiên là Việt Nam coi Ấn Độ là một cái mô hình điển hình để Việt Nam học tập trong vấn đề ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin. Vietnam consider India as a prime example in the education in the IT sectors. Trong cái cuốn sách Thế giới phẳng thì cuốn sách ấy cũng bắt nguồn từ cái thung lũng về silicon của Ấn Độ tại Bangalore, và đấy là những cái ví dụ rất là điển hình. Đấy là trung tâm gia công công nghệ phần mềm số 1 của thế giới. Việt Nam cũng đang muốn có những cái trung tâm như vậy. In the book, the flag words, which mentions that Bangalore was the Silicon Valley where they manufacture for the ITs section in the world, and Vietnam wants to learn from this example of Bangalore. Thì hiện nay là về công nghệ phần mềm thì các công ty của Việt Nam cũng đang học tập và có nhiều cái mối quan hệ đối với Ấn Độ, ví dụ như công ty FPT. And currently Vietnam companies have many relationships with foreign partners to develop their capacity. For example, the FPT Corporation in Vietnam. Competitiveness. FPT. Competitiveness. What is the competitiveness? Competitiveness. What is the Competitiveness, yeah. Yes. Ý là khả năng cạnh tranh của các công ty Việt Nam trong cái mảng IT như thế nào? Will be cheaper or what? Về Ấn Độ là một cái đất nước mà rất giỏi về công nghệ thông tin, và đây tôi đã ý nói là phần mềm, gia công phần mềm, thì Việt Nam hiện nay đang có nhiều cái hợp tác để học tập Ấn Độ trong lĩnh vực này. As we see at India as an example in the IT development sector, especially for manufacturing software in India, so we consider India as an example to learn from. Còn trong cái công nghệ thông tin ấy, thì còn về viễn thông thì viễn thông của Việt Nam phát triển khá mạnh mẽ. Như tập đoàn Viettel thì hiện nay đã đầu tư ra 11 nước trên thế giới. Yeah. To be specific, in the ITs, we have the communication sector where Viettel Corporation they have foreign invest in 11 nước trên thế giới. 11 countries. Và Viettel cũng đã sang Ấn Độ để cùng bàn bạc với Ấn Độ triển khai các cái dự án hợp tác với nhau trong lĩnh vực viễn thông. And Viettel has come to India to discuss on the potential cooperation in communication sector. Viettel và VNPT của Việt Nam hiện nay cũng đã bắt đầu triển khai các dự án công nghệ 5G. And Viettel and VNPT, which are the major communication operator in Vietnam, they start to working on the 5G network. Và lúc này ngài có hỏi về cái chính sách như thế nào của Việt Nam, thì để làm được những việc đó thì đối với lĩnh vực công nghệ thông tin, Việt Nam cũng có những chính sách rất ưu đãi. And for that, I would like to share with your question that Vietnam has so many favorable mechanisms to promote in the IT sector. Ngày hôm kia tôi đến Bangalore, tôi có hỏi các kinh nghiệm tại các dự án của Bangalore, các khu công nghệ cao, thì thực sự những kinh nghiệm của Bangalore, của Ấn Độ tại các park công nghệ là rất hữu ích đối với Việt Nam. And 2 days ago, when I visit to Bangalore with the science park and all the technology park, I learned that their experience was valuable for Vietnam to develop similar. Còn câu hỏi thứ ba là liên quan đến vũ trụ mà các ngài vừa nêu đây. And we move on to the first question. When on the space science. Thì Việt Nam thời gian vừa qua là có một cái dự án lớn về
đối với Nhật Bản là xây dựng một cái trung tâm nghiên cứu vũ trụ tại khu công nghệ cao Hòa Lạc với tổng đầu tư tới hơn 600 triệu đô la. Yeah, and we will share that we have a major project cooperate with Japan to develop a science research institute in Vietnam, Hoa Lạc Park, which funding of 600 million USD. Mua lẻ. Và chúng tôi lần được đi sau do được kết quả chưa có nhiều. Thời vừa cách đây khoảng không lâu, cách đây khoảng nửa năm thì cũng đã bắt đầu có phóng những vệ tinh phối hợp giữa Việt Nam và Nhật Bản để nghiên cứu về thiên nhiên, thảm họa tự nhiên. And it's just very recent. So for half a year ago, we have launched a satellite with Japan on the monitoring natural disaster. Lúc còn về lĩnh vực liên quan đến công nghệ sinh học, công nghệ cao, cả cái mảng như AI này, trí tuệ nhân tạo này, rồi là kết nối vạn vật thì chúng tôi cũng có những chính sách thúc đẩy để phát triển trong thời gian sắp tới. And on others fields such as on artificial intelligence, IoTs, we also have the policy to develop in the future.